Chào cô chú anh chị nhé. Thì hiện tại em Đảm đang có mặt tại dự án Eco Park. Thì trước mặt cô chú anh chị đây là phân khu Thủy Nguyên, là tiếp giáp với các tòa chung cư Westbay và tiếp giáp với trường liên cấp Edison. Thì Eco Park phân khu Thủy Nguyên này thì được xây dựng vào năm 2014-15 và đưa vào vận hành 2016-17. Thì đến nay là cũng 7 đến 8 năm rồi. Thì giá trị bất động sản ở đây sẽ tăng gấp 3 lần. Những cái căn shop house liền kề dưới đây thì là ngày trước có giá loanh quanh tầm 3 đến 5 tỷ. Thì hiện tại các cái căn giao dịch ở đây có diện tích từ 100 cho đến 150 m thì cái giá loanh quanh khoảng tầm 25 cho đến 30 tỷ. Thì hiện tại cái phân khu này thì cái mật độ cư dân về kinh doanh buôn bán ở đây thì cũng đã rất là nhộn nhịp rồi cô chú anh chị nhé. Thì Eco Park, sự hình thành của Eco Park thì từ năm 2008 2009. Sau 14 năm hình thành thì Eco Park hiện tại đầy đủ các tiện ích, ví dụ như là trường học liên cấp này, rồi các trường đại học này, rồi các cái bệnh viện này, rồi khu vui chơi giải trí này, siêu thị này, sân golf này, và các cái khu công viên dành riêng cho người lớn và trẻ em, và có 4 đại công viên lớn tại Eco Park. Thì với sự hình thành của Eco Park thì tất cả những cái giá trị, ví dụ như từ shop house liền kề, biệt thự vườn, rồi dẫn đến chung cư, thì cái giá trị của Eco Park được tăng. Thì Eco Park được định hình là thành phố xanh tại Hưng Yên. Thì đây là một cái dự án đáng để cô chú anh chị đầu tư. Hiện tại thì trong dự án Eco Park thì vẫn còn rất nhiều khu đất hiện tại là chưa triển khai và thi công. Nhưng tuy nhiên để cô chú anh chị đầu tư với cái giá tài chính của tầm biệt thự từ 100 m trở lên, biệt thự vườn và nhà phố liền kề, có cái diện tích từ 100, 110, 120, 150 m và cái giá loanh quanh từ 12 cho đến tầm 15 tỷ. Cô chú chị có nhu cầu mua tại dự án Eco Park thì có thể liên hệ trực tiếp cho em Đảm. Thì sau 12 năm hình thành thì Eco Park đã đầy đủ những cái tiện ích và cư dân đã về ở rất là đông. Và cái cô chú chị nhìn trước mặt đây thì đây là cái phố Thủy Nguyên, và cái khu này thì đã tiếp giáp với các cái tòa chung cư Westbay của Eco Park. Thì hiện tại là cư dân ở đây đã nhộn nhịp và ăn uống ở đây thì ở nhà hàng đã kinh doanh nhất là full kín rồi đấy. Thì cô chú chị xác định đầu tư ở đây thì có thể liên hệ trực tiếp cho em Đảm sẽ hỗ trợ cô chú chị để có thể tìm hiểu dự án và tham quan dự án để đưa ra cho cô chú chị cái chính sách đầu tư hợp lý nhất. Cô chú chị muốn tìm hiểu về mua bán chuyển nhượng hoặc là ký gửi cho thuê thì cô chú chị có thể liên hệ trực tiếp cho em Đảm sẽ hỗ trợ cô chú chị để có thể là mua bán bất động sản tại dự án Eco Park. Cảm ơn cô chú chị rất nhiều.